Hello chào anh em. Chào mừng anh em đến với cả FC Mobile và tất nhiên rồi, mình là Gà đây. Hôm nay thì chúng ta cũng đã mở lại cái phần X hay Game Offer để em có thể cài cuốc và nhận được thêm những cái điểm gem trong cái phần này. Thực ra là không phải hôm nay mà chúng ta cũng đã ra mắt được cách đây khoảng 1 đến 2 hôm rồi. Liên quan đến cách cài những cái phần nhiệm vụ này thì mình cũng đã có rất nhiều video hướng dẫn cho anh em rồi. Tuy nhiên thì phải nói thật là cách của mình thì anh em sẽ phải rất chăm chỉ chúng ta mới có thể nhận được thêm những cái điểm gem. Và hôm nay thì mình cũng đã thử test lại cách của mình xem còn hoạt động hay không, thì vẫn nhận được những cái điểm gem trong cái phần nhiệm vụ này khi mà mình cũng đã làm một vài nhiệm vụ để thử nhận. Thực ra thì như mình chia sẻ rồi, cái cách của mình thì nhận được rất ít gem. Mình cày cuốc cũng tầm khoảng 20 phút thì nhận được thêm là 900 cái điểm gem. Do đó thì anh em nào có nhiều cách hay hơn nữa thì cũng chia sẻ dưới phần comment. Và ngoài ra thì anh em biết là trong cái phần nổi bật này chúng ta đang có cái phần chuỗi liên quan đến cái phần là chuỗi giai điệu. Tại phần này thì mình thấy là các gói cầu thủ cũng không quá ngon đâu, nhưng mà nếu như anh em nào có điều kiện một chút, anh em cũng có thể thử mở cái chuỗi này xem là có nhận được con hàng nào ngon hay không. Và mình thì cũng sẽ thử mở cho anh em trong cái mốc đầu tiên với tầm gói cầu thủ từ 101 đến 107 xem là liệu cái gói này có xứng đáng mở hay không anh em nhé. Ok, và anh em sẽ cùng mình đi thử nhận cái gói đầu tiên trong cái phần là chuỗi giai điệu này, xem là liệu thẻ cầu thủ nào sẽ nhận được. Ok, đây sẽ là thẻ của Tây Ban Nha, RM à. Ui, RM thì mình không dùng, mà câu lạc bộ này cũng là một câu lạc bộ mà không quá nổi tiếng. Được con hàng 103, con hàng này chắc là mình sẽ tiếp tục mang đi đổi những cái điểm mảnh thôi. Và ngoài ra sau khi mở xong cái mốc đầu tiên thì anh em sẽ tiếp tục nhận được thêm những cái phần thưởng miễn phí. Cụ thể thì cái mốc tiếp theo sẽ là nhận được thêm là 30 cái điểm FC Point này. Và ngoài ra thì anh em sẽ nhận được thêm là 100 cái điểm gem ở mốc tiếp theo này. Cái mốc này thì sẽ có tổng cộng là 42 mốc, thì anh em sẽ nạp một mốc và anh em sẽ tiếp tục mở 3 mốc miễn phí. Do đó thì cái phần này tùy thôi, nếu như anh em có điều kiện anh em có thể mở, còn mình thấy là mình cũng mở cho rất nhiều anh em rồi, nhưng mà cái phần thưởng nhận được không quá ngon anh em ạ. Ok. Và ngoài ra thì trong cái phần này chúng ta cũng có thêm cái phần là săn kho báu phục sinh. Tại phần này thì như mình cũng đã chia sẻ trong các video trước, anh em sẽ phải kiếm những cái quả trứng để có thể nhận được những cái phần thưởng tùy theo từng mốc. Cái phần này thì thực ra ngày đầu tiên anh em sẽ có thể kiếm những quả trứng ở những cái phần bí ẩn, nhưng mà những ngày tiếp theo thì anh em có thể cày cuốc. Trong cái phần hoạt động này chúng ta sẽ có cái phần là nhiệm vụ hàng ngày để anh em cày cuốc và nhận được thêm những cái quả trứng khi mà anh em hoàn thành những cái phần nhiệm vụ trong cái phần này. Và ngoài ra thì trong quá trình hoàn thành những cái phần nhiệm vụ này, anh em cũng sẽ hoàn thành được thêm một cái phần nhiệm vụ tổng nữa. Và tại phần này thì anh em sẽ nhận được thêm những cái điểm liên quan đến cái điểm Star Pass, liên quan đến điểm kinh nghiệm. Và ngoài ra thì nếu như may mắn thì anh em sẽ nhận được thêm một gói cầu thủ chất lượng, nhưng mà tùy thôi, hên xui. Trong cái phần này thì anh em cố gắng để ý cày cuốc và hoàn thành tất cả các phần nhiệm vụ anh em nhé. Và ngoài ra thì trong cái phần sự kiện té nước này, phần này thì mình nghĩ là đa số anh em cũng đã cày cuốc xong hết rồi, và anh em cũng đang phân vân là không biết là lựa chọn thẻ cầu thủ nào trong cái phần này. Thì mình sẽ cùng anh em điểm qua xem là trong phần sự kiện té nước này những con hàng nào ngon và nên lựa chọn. Đầu tiên thì với thẻ cầu thủ 107 thì mình thấy sẽ có một vài thẻ cầu thủ như con hàng Fernandes này, con hàng Bruno, con hàng Carvalho, con Lampard, Cole và Gattuso. Trong cái danh sách này thì mình thấy nếu như mà xứng đáng nhất, ngon nhất cũng như là rẻ nhất thì anh em có thể dùng 800 điểm đổi con hàng Cole, một con hàng phải nói là có tốc độ cực kỳ tốt, có khả năng dứt điểm, dê dắt, chuyền trò tốt. Nói chung con hàng này là một con hàng mà mình thấy là xứng đáng nhất với tầm giá là 800 điểm mảnh trong cái sự kiện té nước. Ngoài ra con hàng Ricardo, Carvalho và con hàng Lampard cũng là hai con hàng ổn anh em có thể đổi. Tương tự con hàng Fernandes là một con hàng khá là ngon, nhưng mà mình thấy thì với con hàng này anh em sẽ cần là 1250 điểm, hơi cao một chút, nên là thực sự nếu như anh em có đủ điểm thì anh em nên đổi con hàng này, còn nếu như không thì anh em có thể tham khảo con hàng là Carvalho. Tương tự con hàng Bruno, con hàng này là một con hàng mà mình thấy là cũng khá là ngon, nhưng mà nói thật cầu thủ này là một cầu thủ mà hơi khó sử dụng khi mà con hàng này có thiên hướng là lùi khá là sâu, nên là trong trường hợp anh em cần một con hàng CM tham gia tấn công tốt thì anh em nên cân nhắc khi mà lựa chọn con hàng này. Và con hàng Gattuso thì mình thấy là không quá ngon đâu. Tiếp theo ở giải cầu thủ từ 106 thì sao? Với các cầu thủ 106 thì mình thấy là con hàng Konate cũng là một con hàng ổn, nhưng mà với cầu thủ này cần 800 điểm thì nó sẽ hơi đắt. 800 điểm thì anh em có thể lựa chọn con hàng như mình đã chia sẻ ở trong cái phần là 107. Ngoài ra là con hàng Palmer cũng là một con hàng ổn, nhưng mà mình thấy là với tầm giá hợp lý nhất anh em có thể lựa chọn con hàng Rooney, một thẻ cầu thủ mà anh em chỉ cần là 650 cái điểm mảnh thôi, anh em có thể nhận được một con hàng ST có tốc độ tốt, có khả năng đấm nhau tốt, tỉ đè dê dắt tốt. Nhưng mà con hàng này thì nhiều lúc cái chân không thuận, dứt điểm cũng chưa được quá ngon, nhưng mà vẫn là một con hàng chất lượng với cái tầm giá là 650 điểm mảnh, cũng như là ở trong cái giải OVR là 106. Và ngoài ra với cầu thủ 104 đến 105 thì mình nghĩ là thôi, thực ra thì sắp tới chúng ta ra cái phần sự kiện là tốt S, thì với những thẻ cầu thủ từ 109 thì những thẻ cầu thủ 104, 105 này thì sẽ không dùng được nữa, nên là thôi mình nghĩ là anh em không nên đổi. Nếu như mà anh em ít điểm nhất thì em có thể đổi con hàng là con hàng về Gvardiol, một thẻ cầu thủ ở vị trí LB cũng khá là ổn này.
Ngoài ra con hàng tiếp theo sẽ là cầu thủ Szoboszlai, cũng là một con hàng khá là ổn với tầm giá là 300 mảnh. Còn nếu như mà anh em có điều kiện hơn nữa, anh em cố gắng phấn đấu tầm khoảng 650 để có thể kiếm được một trong những thẻ cầu thủ trong cái phần là 106 này anh em nhé. Và ngoài ra nữa thì trong cái phần sự kiện là sự kiện nhịp điệu sân cỏ, cái phần này thì cũng có những cầu thủ anh em có thể lựa chọn, nhưng mà hiện nay thì trong cái phần sự kiện này các thẻ cầu thủ chưa ra hết, chúng ta mới có cái phần là của cổ điển, nhạc rock, nhạc jazz với những con hàng phải nói là cũng ngon và chất lượng rồi. Tuy nhiên thì chúng ta sẽ còn thêm một cái chap nữa liên quan đến cái chap là hip hop, do đó thì mình sẽ chờ khi nào ra full tất cả các cầu thủ trong cái phần sự kiện này thì mình cũng sẽ ra một cái bảng tổng hợp cho anh em để em có thể tham khảo. Và liên quan đến các thẻ cầu thủ trong cái tuần thứ tư này, chúng ta cũng chưa biết là những thẻ cầu thủ này sẽ có mặt. Tuy nhiên thì cái ông là FC Mobile Universal này cũng đã dự đoán một vài thẻ cầu thủ có khả năng xuất hiện trong cái tuần thứ tư này. Chúng ta sẽ có các thẻ cầu thủ như con là Puskas này, chúng ta có Vieira, chúng ta có Beckham, có thêm con hàng John Campbell, Capdevila và con hàng là Dudek. Nói chung là những thẻ cầu thủ này cũng chỉ là dự đoán thôi, nhưng mà nếu như mà ra thật thì mình nghĩ là con hàng Capdevila sẽ là một thẻ cầu thủ chất lượng nhất trong cái phần này. Và ok, anh em sẽ mong chờ cầu thủ nào xuất hiện trong cái tuần thứ tư thì em chia sẻ tới phần comment nhé. Ok, và tiếp theo thì chúng ta sẽ cùng đến với một vài thông tin khác. Đầu tiên thì chúng ta sẽ cùng đến cái phần là UCL. Các cầu thủ trong cái phần này thì cũng đã được cộng thêm Overder dựa vào các đội bộ cũng đã được lọt vào vòng bán kết, như là Arsenal, chúng ta có PSG, có thêm Barca cũng như là có thêm Inter. Ở đầu tiên sẽ là con hàng Cagliari, một thẻ cầu thủ đá vị trí LB. Con hàng này thì anh em sẽ cần tầm khoảng là 500 cái điểm đánh ghép để qua đuổi được cầu thủ này. Và ngoài ra có thêm cầu thủ là Fabian Ruiz, anh em sẽ cần tầm khoảng 300 điểm. Và trong trường hợp nếu như mà anh em không thích các thẻ cầu thủ này thì em cũng có thể dành thêm những cái điểm mảnh này để chờ sang cái chat tiếp theo là phần bán kết. Do đó thì trước đây có một vài anh em hỏi mình là khi mà mở thêm cái phần bán kết thì các thẻ cầu thủ trong cái phần tứ kết này có bị mất đi hay không, thì sẽ không mất anh em nhé. Do đó thì anh em nếu như chưa muốn, em có thể tích trữ những cái điểm mảnh này chờ sang các chat tiếp theo liên quan đến cái phần bán kết, chung kết hoặc là cái phần đội xuất sắc để có thể là đổi được những thẻ cầu thủ trong cái phần sự kiện này. Và ngoài ra thì hôm nay chúng ta cũng đã có thêm một cái phần thử thách mới ở trong cái phần là thử thách cuối tuần để anh em tiếp tục cày cuốc và nhận được thêm các thẻ cầu thủ. Cụ thể thì trong cái phần thử thách cuối tuần này anh em sẽ nhận được một vài phần thưởng như là các gói cầu thủ từ 93 đến 107 gói cầu thủ có thể bán được, và ngoài ra thì anh em sẽ nhận được thêm gói cầu thủ từ 100 đến 107 của cái phần sự kiện nhịp điệu sân cỏ. Và trong cái gói cầu thủ này anh em hoàn toàn có thể mang đi đổi những cái điểm mảnh ghép nếu như mà anh em không muốn dùng, còn nếu như mà mở được con hàng ngon thì phải nói là quá tốt. Và tương tự thì chúng ta có thêm một cái phần nữa thì chính là liên quan đến cái phần là trung tâm bóng đá. Tại phần này thì chúng ta sẽ có hiện nay chúng ta có các thẻ cầu thủ trong cái phần POTM như là con hàng gì đây, như là con hàng Salah này, chúng ta có thêm các thẻ cầu thủ như là con hàng Sanchez hoặc là Gudaci. Tuy nhiên thì vào ngày 24 tháng 4 tới chúng ta sẽ cập nhật thêm các thẻ cầu thủ POTM để anh em tiếp tục đổi nếu như mà anh em không thích các cầu thủ này. Cụ thể thì vào ngày 24 tháng 4 chúng ta sẽ có các cầu thủ sẽ xuất hiện trong cái phần POTM như là con hàng Bruno Fernandes này, chúng ta có thêm con hàng là Slotterbeck, chúng ta có Isco, có Dobek. Nói chung là những thẻ cầu thủ này cũng là những thẻ cầu thủ mà mình đánh giá là khá là ngon. Do đó thì nếu như mà anh em nào mà không thích các cầu thủ hiện tại như con hàng Salah, anh em có thể chờ sang tới tiếp theo. Còn nếu như mà anh em đang săn đón hoặc là anh em đang cố gắng kiếm để nhận được con hàng Salah thì anh em nên kiếm sớm, tại vì là chúng ta sẽ cập nhật thêm các thẻ cầu thủ khác. Và ngoài ra thì theo cái ông Marista này thì chúng ta cũng đã có lộ trình dự kiến của cái phần sự kiện là Team of the Season. Cụ thể thì vào ngày 29 tháng 4 chúng ta sẽ có thêm một cái giải đầu tiên của cái phần sự kiện TOTS, chính là giải League One này. Chúng ta sẽ đến với các cầu thủ của Premier League vào ngày mùng 8 tháng 5. Ngoài ra có thêm Bundesliga vào ngày 15 tháng 5. Và ngoài ra nữa thì có thêm cái phần là UTTS vào ngày 12 tháng 6. Thực ra cái phần này cũng chỉ là cái phần dự đoán thôi. Tuy nhiên thì chắc chắn là sau khi cái phần sự kiện là nhịp điệu sân cỏ kết thúc thì cái phần sự kiện TOTS sẽ ra mắt. Do đó thì chúng ta sẽ cùng tích trữ những cái điểm gem, tích trữ những cái điểm FC Point để chờ cho cái phần sự kiện sắp tới và cái phần sự kiện cực kỳ ngon của FC Mobile anh em nhé. Ok, và tiếp theo thì như thường lệ chúng ta sẽ cùng điểm qua một vài gói trong game cũng như là thử một vài pack nhân phẩm ngày cuối tuần xem là liệu nhân phẩm của gà hôm nay sẽ như thế nào. Đầu tiên thì liên quan đến cái phần Star Pass thì mình nghĩ là tất cả anh em cũng đã hoàn thành hết những cái mốc trong cái phần pass này rồi. Do đó thì anh em nào có nhu cầu nạp cái pass này để nhận được thêm những cái điểm liên quan đến cái điểm FC Point, liên quan đến những cái điểm mảnh để có thể nhận được thêm những gói cầu thủ chất lượng trong cái phần sự kiện nhịp điệu sân cỏ thì có thể inbox gà để được hỗ trợ đó nhá. Và ngoài ra thì ngoài cái pass của cái phần này ra, chúng ta còn thêm cái pass của cái phần Sogaran. Cái phần này cũng là một cái pass khá là ngon. Do đó thì anh em nào mà cũng đã cày cuốc xong hết cái pass của con hàng Pedro Neto trong cái phần là Sogaran rồi thì cũng có thể inbox gà, tại vì là
khi mà nạp cái pass này anh em sẽ nhận được thêm tổng cộng là 1.500 cái điểm FC Point, cũng khá là kinh tế. Và tương tự thì trong cái phần cửa hàng hôm nay chúng ta cũng đã có thêm một vài gói mà phải nói là cực kỳ ngon. Đầu tiên là chúng ta có cái gói nhịp điệu sân cỏ 10. Cái gói này là gì? Khi mà anh em chỉ cần 1.500 cái điểm FC Point, anh em sẽ nhận được thêm rất nhiều thẻ cầu thủ. Cụ thể thì anh em sẽ nhận được một gói cầu thủ từ 103 đến 107, một gói cầu thủ từ 102 đến 107, và ngoài ra nhận thêm các gói cầu thủ từ 100 đến 107 nữa. Nói chung là cái gói này mình thấy là cực kỳ ngon. Do đó thì như mình chia sẻ rồi, trong cái phần Star Pass của con hàng Ginola, trong cái pass của cái phần sự kiện Songkran, anh em có thể nạp, sau khi nạp xong em nhận được full phần thưởng. Anh em sẽ dùng tổng cộng 1.500 cái điểm FC Point từ cái pass đó đi mở cái pack này, cũng là một cái pack khá là ổn. Thực ra thì nếu như nhận được con hàng ngon thì tốt, còn nếu không thì em cũng có thể dùng những cái gói cầu thủ này đi đổi những cái điểm mảnh trong cái phần sự kiện nhịp điệu sân cỏ thì cũng khá là ok. Và ngoài ra thì hôm qua chúng ta cũng đã có thêm một cái gói mới liên quan đến cái phần là tăng cường đội hình nhịp điệu sân cỏ. Cái phần này thì anh em sẽ dùng 1.000 cái điểm FC Point để mở, và ngoài ra thì khi mà mở anh em sẽ nhận được thêm những cái phần thưởng ở đây. Nói chung là hiện nay EA ra rất nhiều gói cũng khá là ok, nhưng mà hôm nay mình thấy có một gói mà phải nói là ngon, đấy chính là anh em sẽ dùng là 3.000 cái điểm FC Point, anh em sẽ nhận được một gói cầu thủ từ 105 đến 107, và đặc biệt là có thể bán được. Thực ra thì hai gói trước thì chúng ta mở cũng khá là ngon nhưng mà không bán được, nhiều lúc chúng ta cũng hơi phí. Nhưng mà gói này anh em có thể bán được là những gói cầu thủ trong cái phần sự kiện là UTI với những con hàng icon. Do đó thì anh em nào có nhu cầu nạp khoảng 3.000 điểm FC Point để mở cái pack này thì cũng có thể inbox gà. Và ngoài gói này ra chúng ta còn thêm một gói nữa cũng cực kỳ ngon, đấy chính là cái phần là gói ưu đãi đặc biệt C. Khi mà anh em dùng tổng cộng là 5.000 cái điểm FC Point, anh em sẽ mở full 10 gói trong cái phần này, và sau khi anh em mở được full 10 gói trong cái phần này, anh em sẽ nhận được miễn phí một gói cầu thủ từ 104 đến 107 trong cái phần sự kiện nhịp điệu sân cỏ, và hoàn toàn có thể bán được. Do đó thì anh em có thể nạp tầm khoảng 10.000 cái điểm FC Point. Mình nghĩ là anh em nạp tầm khoảng 10.000 là đủ rồi. Anh em sẽ mở cái phần là ưu đãi đặc biệt C này, tiếp theo sẽ là mở thêm gói 3.000, và ngoài ra anh em cũng có thể đi mở linh tinh một vài gói này nữa để xem là có nhận được con hàng nào chất lượng hay không. Và ok, tiếp theo thì mình sẽ đi thử một vài pack nhân phẩm ngày hôm nay xem là liệu nhân phẩm cuối tuần của gà nó có ngon hay không. Đầu tiên thì mình sẽ vào cho cái phần là hiệp phụ đi, tại vì là sau nhiều ngày tích góp thì mình cũng đã tích đủ là 40 cái điểm token hiệp phụ, và mình sẽ thử dùng 40 cái điểm token này đi mở một phát xem là liệu có nhận được con hàng nào nó ra ngôi ra khoai hay không. Ok, anh em sẽ cùng mình đi thử xem là cái phần hiệp phụ nó sẽ như thế nào. Ui trời ơi, ra những cầu thủ mà phải nói là không ngon, thực sự không ngon. Tuy nhiên thì thôi, mình sẽ lựa chọn là 100 cái điểm token Songkran, tại vì là chúng ta có một cái gói cũng khá là ngon ở bên kia khi mà sẽ dùng những cái điểm token Songkran để mở. Nói chung là tích góp mãi mới đủ 40.000 cái điểm token, nhưng mà kết quả mở được nó lại như share đấy anh em ạ. Nói chung là nhân phẩm của gà thì tất cả các pack ngoài hiệp phụ ra thì những cái pack trong cửa hàng nó cũng vậy. Ok, trong phần này thì lại mở được con hàng Ruben Dias hoặc là 10.000 cái điểm gem. Mình nghĩ là mình sẽ lựa chọn là 10.000 điểm gem, tại vì là Ruben Dias thì hiện nay bán thì cũng không được quá nhiều, 10.000 điểm gem cũng được. Nói chung là thôi, với 40.000 cái điểm là token hiệp phụ thì được 10.000 điểm gem cũng gọi là khá ok. Và tiếp theo thì mình sẽ thử nốt vào trong phần cửa hàng, dùng những cái gói 3.000 điểm gem xem là liệu có nhận được con hàng nào nó tử tế hay không. Gói đầu tiên sẽ không tính, tiếp theo sẽ là gói cầu thủ ở trong cái pack thứ hai. Ui, cờ Ý à? ST à? Ui, con hàng Zaniolo ạ. Con hàng ấy thôi, tiếp tục sẽ nhận được tầm khoảng là 10 cái điểm mảnh. Tiếp theo thì mình sẽ thử nốt cái pack trong cái phần sự kiện Songkran nữa. Ok, gói 2.500 đi, mở 2 gói cho nó thử nhân phẩm xem là liệu có tốt hơn hay không so với việc là chúng ta mở riêng lẻ từng gói. Ok, tiếp theo sẽ là 2 gói cầu thủ trong cái phần sự kiện Songkran. Cờ Pháp à? CM à? Ui ôi, 100. Nói chung là nhân phẩm của mình thì lúc nào nó cũng vậy. Thực sự luôn, 2 con hàng giống nhau luôn ạ. Ok, nói chung là nhân phẩm đen quá thì thôi mình cũng sẽ nghỉ cái phần mở pack tại đây. Và trên đây cũng là một thông tin về FCY. Cụ thể thì hôm nay chúng ta cũng đã có thêm cái phần X2 game để em có thể cày cuốc. Và ngoài ra thì sắp tới chúng ta sẽ có thêm những cái phần sự kiện khác cực kỳ ngon để anh em có thể tích lũy những cái điểm gem, cũng như tích lũy những cái điểm FC Point để chờ những cái phần sự kiện tiếp theo, như là cái phần sự kiện TTS. Và tất nhiên là sau video này thì mình cũng sẽ ra những cái video khác nữa về FC Mobile. Do đó thì anh em đừng quên để cho gà một like, mấy cái nhắc cảm nhé. See you soon. Yeah.